sư lưu ly quang vương Phật tá đại chứng minh. Hôm nay ngày mồng 2 Tết Bính Ngọ, tất cả tăng ni hệ thân chùa Tầm Quyến hội tụ tại tháp Dược Sư. Ở trong đây có những người là tỳ kheo ni, Sức So Ma Ni, Sa Di Ni Tu Trường Kỳ. Trong đây có những người là xuất gia gieo duyên. Trong đây có những người thọ bát quan trai 8 giới. Giờ này đạo tràng trang nghiêm 8 nghiệp thanh tịnh, quý vị phải giữ niềm tin trong sạch. Vào 12 nguyện lực của Đức Dược Sư, ngày hôm qua quý vị đọc kinh Dược Sư bổn nguyện công đức. Đức Phật hỏi này A Nan, ông có tin vào những lời của Như Lai hay không? Ngài A Nan nói rằng thưa Đức Thế Tôn, mặt trời mặt trăng có thể rơi xuống, núi Tu Di có thể lay động, như những lời của Phật nói ra con lúc nào cũng tin tuyệt đối. Tại sao? Vì 3 nghiệp thân khẩu ý của Phật hoàn toàn thanh tịnh. Hôm nay chúng con mặc dù chưa chứng một quả vị nào, nhưng chúng con nhất tâm đặt niềm tin trọn vẹn vào Đức Dược Sư Như Lai. Chúng con từ khắp nơi hội tụ về đây không phải để chiêm cảnh Di Đà, mà để nương vào 12 nguyện lực của Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai. Ở đây có những người bị bệnh nan y không gặp thầy gặp thuốc. Ở đây có những người bị bệnh nghiệp, mặc dầu tài sản đó đầy đủ nhưng mà thân không an tâm đau khổ. Tất cả những Phật tử ở đây đều nương vào 12 nguyện lực của Đức Dược Sư. Giờ này đạo tràng trang nghiêm 8 nghiệp thanh tịnh, chúng con đã có niềm tin tuyệt đối vào Đức Dược Sư. Nam mô Dược Sư Lưu Ly Quang Vương Phật tá đại chứng minh. Nè, thấy chưa? Bắt đầu. Nam mô Bhagavate Vaisakya Guru Vairuyana Parachaya Tathagata Arahate Samya Sambuddhaya Dayata Vaisache Vaisache Vaisacha Sambuddhate Swaha. Nam mô Bhagavate Vaisakya Guru Vairuyana Parachaya Tathagata Arahate Samya Sambuddhaya Dayata Vaisache Vaisache Vaisacha Sambuddhate Swaha. Nam mô Bhagavate Vaisakya Guru Vairuyana Parachaya Tathagata Arahate Samya Sambuddhaya Dayata Vaisache Vaisache Vaisacha Sambuddhate Swaha. Nam mô Bhagavate Vaisakya Guru Vairuyana Parachaya Tathagata Arahate Samya Sambuddhaya Dayata Vaisache Vaisache Vaisacha Sambuddhate Swaha. Nam mô Bhagavate Vaisakya Guru Vairuyana Parachaya Tathagata Arahate Samya Sambuddhaya Dayata Vaisache Vaisache Vaisacha Sambuddhate Swaha. Nam mô Bhagavate Vaisakya Guru Vairuyana Parachaya Tathagata Arahate Samya Sambuddhaya Dayata Vaisache
เจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเตสวานะโมวาลาวะเตมาสาจะกุรุวารุยาพระปาราชายาตถายาตายาเตสัมยัสสัมมุรายาตายาตามาสาเจมาสาเจมาสาจะสัมมุระเต
ตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะอายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสมุทัเตสวานะโมอะระวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยัมระภะระจายะระภะ
ะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราชายะตถาตถายะระหะเตสัมยสัมพุทธายะตายะตะปัสสะเจปัสสะเจปัสสะจะสัมพุทธเตสวานะโมบาลาวะเตปัสสะจะกุรุบารุยะระปาราช
ายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมบาลาวะเตวัสสะจะกุรุวะรุยะปะปะราชายะตะตะระตายาเตสัมยัสสัมปุรายะตายะตะวัส
าเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุวะรุยะระปาราจายะตะตายะตายะเตสัมยะสัมมุระยะตายะตะวัสสะเจวัสสะเจวัสสะจะสัมมุระเตสวานะโมวะลาวะเตวัสสะจะอุรุ
Mô Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha Namo Bhagavate Vaisacchakuru Varuyavapparajaya Rapparataya Te Samyak Sambuddhaya Vaisacche Vaisacche Vaisaccha Sambuddhaya Swaha. Good. Good. Tôi ngồi tôi lắng đó. Thì con bấm một cái cái là từ từ cái đầu tiên nó còn lôi trôi một hồi đó là nó nhịp đều rất là đều, cái một bấm cái là cái lực rất là mạnh. Rồi sáng nay tốt rồi đó. Tôi hồi sáng là tôi tụng cái thời Lăng Nghiêm, tôi có nguyện trước khi tụng là tôi nói nó phải tụng mùng 1 mà mùng 1 mình tụng không được thì con nhớ chưa, mà lúc tôi vô phòng Đức tôi hỏi ai đánh mỏ vô đây, cái mấy ông thầy lập là tới xong rồi. Tại vì á đánh Lăng Nghiêm là cái người phải đánh thường cái mỏ lớn, ông thầy lập ở đây là đánh mỏ nhỏ không à, đúng không? Đánh chỗ đó nhớ một cái điểm, đánh Lăng Nghiêm mà khả năng là đánh đừng để trì trệ, tức là nó cái tăng chứ không thể nào đi lùi được mà đi tà mà chết. Cho nên quý vị thấy cầu đức của tăng đó là không biết ý, cho nên nó tụng nó sát cái Lăng Nghiêm sát rất là tốt, thời Lăng Nghiêm là tốt lắm á, là tụng mà tại vì bớt rồi sẽ nó không thú gì. Thầy nói sai thì mà đi đừng có chỉnh cái gì.
Tại vì rồi không phải cái máy nó hút nó thầy nói nhẹ nhẹ mà nó hút á. Gì đó không phải nó hút vào cái máy mình nói cái gì dội dội đó, tưởng như là nói cái gì đó. Cho nên quý vị tụng Lăng Nghiêm á, mà cái âm Hán á, là nó phải đi dưới chuông và mỏ, nó mát thì lúc đó cái lực đó là nó đẩy mình đi kinh khủng lắm, là lúc đó sư phụ tự nhiên á, một cái luồng nào từ trong người nó đẩy đi đến tụng là thầy không có thể nào ngưng được hết á. Thì cái đó là tụng Lăng Nghiêm của Hán Năm nó hay lắm, chứ đừng có tưởng mà Hán Năm không hay. Nhưng phải tụng đạt cái đó tụng hay. Còn sáng nay là ok rồi đó, cái thời này ok được 90 mấy % rồi đó. Còn bây giờ cái này là lấy cái clip này đó để mà cắt ra cái MP3 đó, không phải cái USB đó, rồi tặng cho mọi người một cái. Tụi con về đi không có dễ đâu, tụng khó lắm. Tụng mà nó đạt được đó là tụi con về tụi con cứ lấy cái tấm vô nghe tụng. Nhất là những cái gia đình mình đã ba má mình mà không có ấy được trong nhà nên mình cứ để tụng cũng được tốt hết á. Đối với cái sư phụ đó, tại vì một thời gian sau này đó là sẽ có một vài người, tôi nói bây giờ đó ai có nhân viên với Phật Dược Sư thì bữa nào đó là tôi phụ qua rồi tôi để cho cái người đó về Phật Dược Sư, mà tụi con sẽ thấy những cái bộ xá lợi của Phật Dược Sư nó khác với Phật Tây rồi. Cho nên đó, sáng nay tôi rất là lo là cái thời Lăng Nghiêm đó mà không biết còn hiểu ý thì ra giấu một cái con nhảy cho cổ cầm của bọn nó được. Để mà đánh không được đó là cái đầu năm được chết luôn nha. Cho nên khi mình tụng như vậy đó là Kim Cang Cạn Như Bồ Tát họ là nó đầy hết rồi đó, thành ra cái lực nó phải càng ngày nó còn đi lên. Còn cái mình đi là từ mấy ngày nay mình đi tháng năm không à, mà mùng 1 không có tụng được cái tháng năm này, mùng 2 là cái ngày chính, mà rất may là chuyện này nó cũng đặt máy nó sâu nữa, thì lấy ra tụi con cắt cái đoạn đó cho thầy làm một cái gì USB Lăng Nghiêm của Hán Năm nha, làm một cái USB Lăng Nghiêm của Dược Sư Phạm Năm. Rồi bữa nay bây giờ lên chương trình ha, bây giờ là 8:30 chúng ta về dưới là cũng là 9 giờ ăn sáng, đúng chưa? 9 giờ ăn sáng rồi lên trên tôi nghĩ là 11 giờ trở lại tôi viết cái bài pháp đặc biệt. Cái đề tài mà tôi giảng đây đó là tụi con đều là những người sẽ đi tới cái cửa tử hết. Rồi tụi con là những người tu thì phải khác với những người không biết cái gì hết á. Thì lúc đó tụi con trụ tâm ở chỗ nào? Lúc mà lâm chung đó là tụi con ở sách xã báo thân, thì tụi con biết đó là cái thân này nó củi hết lửa tắt, lúc đó nó sẽ đau đớn, lúc đó nó sẽ đủ thứ chuyện, rồi quan gian thế chủ. Lúc đó những người bạn đời của mình họ bị cái quan gian thế chủ mà làm những chuyện với tụi con nữa là sẽ dễ trôi giả áp đạo lắm. Cho nên lúc đó tụi con tụ tâm chỗ nào nha, nó khác là tụi con phải khác, chứ không phải là mấy người cứ nhào vô để ra đây cho hộ ta làm đủ thứ. Là tụi con á, ít nhất là tụi con phải tự chủ được bao nhiêu % rồi tự chỉ cho các cách. Cho nên bài pháp nó rất là quan trọng luôn, phải biết cách. Và cái đó là thầy đã thực hành rồi, cho nên thầy biết mỗi một đêm đó thầy đều sử dụng khoảng chừng nửa tiếng với thầy. Khi mà lâm chung thầy sẽ tụ tâm như thế nào để mà tại vì nó là đi với sư phụ nó nguy hiểm đó, nó nguy hiểm hơn tất cả những người khác. Tức là tụi con phải tự cứu mình, tụi con tự cứu. Ví dụ nhất là những người mà bây giờ là chẳng hạn như thầy chơi cũng vậy, là tôi đều đi rồi, ông Thầy Long cũng vậy, cô Hồng Đức cũng vậy. Những cái người mà đã có một số thành công trong những đời tu
thì thầy sẽ điều đi làm. Tụi con biết chẳng hạn cái này có thể lâm chung thầy biết trước rồi, cái rất là ảnh hưởng. Nếu mình lâm chung mà mình không có tự tại đó, nó hại hết cả cái dòng pháp. Quý vị nhìn thấy rõ những vị hòa thượng một thời gian bóng một thời, đừng có nói ai hết á, những vị hòa thượng hồi đó ở bên Pháp cũng có một cái hệ thống rất là lớn rồi, cuối cùng bởi vì Việt Nam xã bóng thân gì thế đó, rồi có những vị hòa thượng mà giảng pháp rất là hay, nhưng mà coi như là quý vị biết thầy nói cái gì, nghĩa là hạnh giáo không có tương ưng, thế mà nói được mà làm không được, nó kẹt lắm. Như bữa đó thầy méo miệng mà thầy không có lấy lời được tiêu gì, Tết này nó không có nữa, họ như vậy đâu. Cho nên tụi con biết đó, là nó khó chứ không có dễ. Những người kia họ là những người mà mình dìu họ đi, mình dùng cái lực của họ là người khác tôi, còn mà mình là những cái người tăng đi, mình phải có cái chuẩn bị, nó phải rõ ràng hơn, cho nên không có tự tại là chết. Đồng ý, thầy cũng có nói khi mà mới muốn thầy đi vào cõi vô thường, tụi con cũng phải bắt buộc là tụi con cũng có lại đó, nhưng mà thầy yêu cầu tụi con tụng cho sư phụ Lâm Nghiêm, rồi trong thời gian thầy xả báo rồi đó thì 49 ngày đó là mỗi ngày thầy có tụi con tụng Địa Tạng để nhắc lại cái hành nguyện cho thầy. Thầy lấy cái hành nguyện của ngày Địa Tạng để mà thầy làm cái con đường bằng pháp cho sư phụ. Thầy sẽ trở lại cõi này nữa chứ không phải là đi về trên kia. Cho nên đó, cái đó là phải giữ cái hành nguyện, tại vì để cho nhắc thầy là thầy nhớ. Cho nên đó là tụi con ở trong cái thời gian đó là tụng Địa Tạng để mà nhắc lại thầy cái hành nguyện là một chúng sanh mà còn ở trong địa ngục không bị xuất sanh là thầy không có về của Phật. Nên là cái đó là cái thầy muốn vậy thôi. Còn đương nhiên là thầy phải xỉn dương cái thần chú Lâm Nghiêm. Cho nên tụi con biết đó, ngày nào đó mà một lúc cứ một vị tăng nào mà xỉn dương chú Lâm Nghiêm thì nó đều là có cái lợi ích trả ơn Phật. Tụi con nhớ kỹ và đừng có bao giờ mà có cái tư tưởng là phản âm hay hơn hán âm. Cho nên hồi sáng này thầy tụng cho tụi con cái hán âm không có dở đâu. Dở không? Không có dở. Tại vì nếu mà thầy không tụng mạnh như vậy đó thì tụi con từ từ đó tụi con sẽ chuyển qua cái phản âm. Và những cái kinh điển mà cái bài chú Lâm Nghiêm này từ trong đây được thám rồi biết bao nhiêu vị tổ của Việt Nam mình của trước 75 đó, người ta đã xỉn dương mà viết rồi thì đó người ta không còn tụng nữa, rồi tới là những cái kinh mà hát âm sẽ đem đốt, nó tội đó. Cho nên hồi sáng này cái kinh nó rất là nguy hiểm, là tụng mà để cho ông Tề Lộc ông đánh nhiều là chết này là thế nào thì tụng nữa. Nhớ Lâm Nghiêm hát âm không được trì trệ. Ví dụ bắt đầu đề 3 đi đó là 25 mai thì phải lên tới là chút xíu sau đó là để thứ là lên là nhiều 30 mai, là 30 mai xong rồi lên 40 mai, 40 mai lên 45 mai, lên 50 mai, mà không có thể là nghe phát âm mà là 25 mai nhảy 50 mai cũng được, không được nữa. Hồi đó thầy chơi là cũng có cái trò đó, đăng tụng 25 mai lên 50 mai, có thời gian thầy chơi cũng đánh, cứ hoặc là đang chạy 50 mai lên 100 mai, không lên kiểu đó là cái người chủ lễ không có chạy kịp. Tụi con hiểu, giống như mình ra phim quay vậy đó, mà mình đó, cái tốc độ phim quay người ta đang đi cái độ là 65 thì mình cũng phải 65 mình mới đi vô được. Mà ta đang 65 mà mình chạy 40 thì mình cũng làm cho nó đốt kèm từ mình đúng không, 40 nó phải thắng lại. Mà tụi con chạy tiếp tục nó cũng la làng nữa, đi như vậy đó. Cho nên đó, thầy vì lý do thầy rất là sợ khi mà thấy bắt đầu đệ tử nó cứ chuyển qua nó tụng cái là khả năng, bắt đầu đó là tôi lo rồi, tôi sống bằng tội đó. Cho nên là sáng này đó tôi mới tụng, tôi giá để tôi tụng cho thấy là kháng âm không có thua bạc âm. Hồi sáng tôi thấy cái lời kia vốn không đó, cho nên đó tôi quyền dung với tôi còn đây không, lúc tôi tụng cái tôi ngồi cũng khóc. Sao cô khóc vậy cô Huyền Dung? Lúc đó cô khóc. Thầy cũng chuẩn bị đi về Linh Sơn.
người ta mời cổ về Linh Sơn, chỗ đình của cổ ở dưới ông Chí Tội gì đó, để ăn Tết ở dưới đó. Nãy cô có chào thầy. Tại vì tôi tụng mà cũng ngồi có khóc thì mới đúng. Nhưng mà tôi đánh là tại cổ cảm nhận được cái thời lượng có Lăng Nghiêm cũng khóc. Cho nên tụi con là thầy rất là sợ luôn. Nếu mà thầy không có đi được cái thời này đó là từ đó là đệ tử nó cứ chia qua bên Phạn Âm. Bởi vậy Hán Âm khó tụng hơn Phạn Âm. Hán Âm á, Phạn Âm thì chứ dễ học đâu. Lúc đầu thấy khó rồi đó, nhưng mà tụi con học rồi dễ thuộc hơn. Nhưng mà cái Hán Âm khó tụng hơn, tôi nói thật với quý vị đó. Cho nên nhưng mà khi tụng mà tới cái lượt đó rồi đó thì tôi nghĩ không có mấy người tụng đâu. Ở trên cái quả địa cầu này đó, tụng Hán Âm không có mấy người tụng như sư phụ được, thầy nói thẳng luôn á. Cho nên thầy muốn duy trì, tại vì tôi rất là sợ tôi sẽ mang tội rồi đốt kinh Hán Âm. Nên hồi sáng này là tôi thấy đôi câu này là tôi hỏi tôi biết trước rồi, tôi hỏi Hồng Đức ai đánh, thầy tôi ngồi vô tôi nghe nó đã chỉnh mic cho cô Hồng Đức đánh, chỉnh mỏ tự nhiên cô Hồng Đức để câu trả lời. Dạ không phải đây con để đâu. Thầy Lưu nói thầy Lộc có lên. Ai? Thầy Tư Lưu. Ông này là đệ lũi. Ông biết cái thời đó nó quan trọng lắm. Đó, chỉnh ông Đức mà kêu là ông Thệ Lộc. Ông lên thì ngồi dưới thôi chứ ông đánh đâu có được. Ông mới có bằng lái nha, mới có bằng viết à. Đánh cái gì ông đánh trì trệ. Ông thầy chơi tôi không có tên được, ông thầy chơi được cái chữ ồn chữ úng thôi. Mỗi người tôi biết có. Còn ông thầy Lâm thì ông là Lăng Nghiêm là cái đệ thứ hai là ông ăn tiền. Mỗi người nó có cái khiếu đó. Cho nên quý vị coi đó, mai mốt mình tôi về dưới Florida mà có người đó là tôi nói cho ông Tùng đó. Ông đi nguyên nghĩa là cho ông đi hết 5 đệ cũng sạch rồi, đi 5 đệ rồi tôi đo lại không có lên đâu. Cho nó về con đi đệ thứ hai. Ông đi hết đệ thứ hai là nó lên rồi. Thì hồi xưa đó mấy lần quý vị nhớ chưa? Ông thầy sao ông chơi đánh chứ không ăn đâu, ông đánh quơ bạn. Tôi nhớ chưa? Thời gian đầu đó thầy chơi thấy tôi đánh là buông bỏ luôn, đánh bỏ đánh được. Hai người mà đánh vừa ý sư phụ giúp làm thầy giác được không được. Tới giờ này tôi chưa có hai người nào một bước ba được, ông thầy giác được không được. Tôi nói thẳng rồi, cho nên tôi chọn tôi không có buồn. Đó, tại vì cái khiếu đánh như vậy đó, nhìn cổ là rất là yếu độ thơ mà nó đánh còn nó lớn cũng như là đi là máy bay vậy đó, giống như là nó lên máy bay rồi là bình phi đó. Lúc đó là tôi không còn biết trời đất tôi đứng tôi tụng á, tôi tụng mà tôi không còn biết cảm giác cái đầu tôi thấy cái chân ở đâu nó đã vậy đó, nghe mình đang ở trong này và cái lực tôi lên ao rất là hay. Cho nên tụi con nhớ là đừng có bao giờ có cái tư tưởng là tôi thấy bắt đầu đệ tử nó là Phạn Âm, nhưng mà Phạn Âm là phải hòa. Tại vì Phạn Âm không có xẻ bỏ, không xẻ chuông. Mà nhớ nha, mà cho mà đàn ông không tụng cũng không hay nữa, mà cho đàn bà không tụng không hay, mà có âm nam âm nữ thì Phạn Âm rất là hay. Nhớ kỹ đó. Hòa. Cho nên sau này tụi con cố gắng là cái hệ thống mình là cái hệ thống Xiển Dương Lăng Nghiêm. Đầu tiên thầy lập làng ở đó, đệ tử đầu tiên ở trên núi xuống là thầy bắt đầu thầy Xiển Dương Lăng Nghiêm. Hồi đó đệ tử không biết gì nữa, nhưng mà thầy đó là đã tụng cái Lăng Nghiêm á, cái Phạn Âm này đó là thầy tụng thời gian thầy về đây bệnh nó qua từ Tuyên Bá, thầy tụng gần 20 năm mà 20 năm. Cho nên một lần nữa tôi hồi hướng với công đức mà tôi tụng cái thời Hán Âm sáng này này cho tất cả những người từ bên Úc về, không cần xin gì hết, có sao lại hết. Tôi nói trước luôn, tại vì mấy tôi tụng hồi sáng này mà tụng không xong mà mấy người Úc ngưng lại hết. Nhưng mà tụng cỡ đó rồi thì tôi hồi hướng cái thời Lăng Nghiêm cho những người bên Úc cái tội nghiệp họ. Tại vì trong này tôi biết có những người họ không có biết cái gì hết á. Họ giờ hoàn toàn họ đi
đi qua đây họ đi họ không biết cái gì về sanh xá lợi hết á. Tôi mời một hai người đưa tay lên rồi tôi nhận rồi đó, tôi hồi hướng cho rồi, nhưng mà có nhiều người không biết cái cách sanh xá lợi, cũng không biết gì tới đây rồi vô đây đó là thấy người ta suối rồi vô. Có một hai người đưa tay thì thôi, đúng không? Không biết gì hết á, rồi nghe ti suối hay là hậu suối gì? Có con ạ, nó mi không có con. Tại vì tại sao mà con không biết gì hết mà con ngồi sàn, con không có biết, con không có biết là gì tội mà con đi là gì giữ cái phúc hội này thôi đó, phải không? Con với một hai người nữa, có hai vợ chồng mà nữa, Hai vợ chồng đó đó còn đó mà con không biết gì hết mà ai chỉ cho con giữ sạch sao lại. Bây giờ thầy dặn rồi đó, tức là tôi dặn rồi, tôi hồi hướng cái thời gian kia tháng năm đó, nhưng mà đó là ai dạy con không biết gì hết rồi là con xin sàng làm sao, ai chỉ vậy? Không sao thì tôi không có phạt ai hết, chuyện xong rồi. Hả? Đúng rồi, bên ngộ cũng nữa. Đòi hậu hội với bên ngộ. Tại người ta không hiểu cái gì hết. Tại họ không biết gì hết. Họ không có hiểu, phải không? Tức là vô đi thi chú tài đi, thi đi, mà mới học tới lớp 3 tuần lành, mới không hiểu cái gì hết. Bởi vì tôi nói đó, họ không hiểu gì hết, ngay họ không hiểu, rồi ông bà họ không hiểu, rồi cái hồi đẩy họ nó với cái đại học chung đó, bắn một cái hồn bán hồn, họ trở thành là giả so đó, là gì hay bóp cổ mình bộ ấy. Họ không biết cái gì hết. Bây giờ đẩy xuống đó họ cũng chả biết đi vượt biên, họ cũng chả biết đi đạp lên tạo, họ nhảy lên rồi qua cái đảo họ khổ, họ chỉ lên chỉ ra rồi đó. Y như vậy đó, thành ra tôi biết có một số người họ không biết gì hết, chứ là mình ngộ xuống từ cái suối như vậy nha. Trời, họ không hiểu gì hết đó. Tôi đâu có nói tôi dược sư đưa ông bà vậy đâu. Vừa uống mà siêu sống nữa, không vậy đâu. Khổ ghê đó, tụi con làm ơn chiến lệ được một chút. Thế tôi ngồi ra tôi điều tra ra hết, tôi biết. Vậy đó. Mình đúng là mình đúng. Phải biết chứ. Cũng như là mình biết cái giá trị của vượt biên, tại sao mình phải đi vượt biên. Rồi mình mới nhào xuống tàu mình đi, còn mình không biết vậy đó. Hai vợ chồng ta đang đi ở bến Ninh Kiều, cái tự nhiên đạp ta xuống tàu vượt biên. Cái đó là hại người ta, nó hại anh bạn của người ta. Cái tư tưởng họ không biết gì, người đẩy bùng vô đánh hồng chung ta đánh đấy. Mà lúc có tiếng phạt đánh vô luôn không biết họ đi đâu hết. Bởi vì nó khổ là mình cứ thấy mình xuống. Đừng có xuống như vậy thì nào họ hiểu hết á. Nhưng mà bây giờ tôi thấy lòng từ bi là tại bây giờ đó mà không cho họ vậy thôi. Nhưng mà giờ họ hiểu rồi đó. Bây giờ họ hiểu rồi đó. Họ hiểu rồi về á, mà muốn bắn lâu không có được đâu. Tôi giúp là những người hiểu. Có những người là họ vẫn muốn cứu nữa là họ đã làm rồi. Nha, còn con này cái người nào không biết gì hết á. Hoàn toàn không biết. Thôi bây giờ suy nghĩ để ta chút nữa tôi nói mình có sự pháp này một, bây giờ xuống tận sáng. Hả? Con biết đâu nữa hồi hướng. Nói có chứ, thời này có chứ rồi. Quyền đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều rõ thành Phật đạo. Chúng sanh vô biên thể nguyện